Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của HashGame. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xây dựng một đơn vị bộ binh theo hướng sát thương kỹ năng sĩ quan. Rồi, tiếp nối cái series video clip về hướng dẫn chơi bộ binh từ đầu dành cho người mới. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tập trung xây dựng một đơn vị bộ binh mạnh mẽ theo đường kỹ năng sát thương của sĩ quan. Để xây dựng được cái đơn vị bộ binh theo hướng sát thương kỹ năng sĩ quan thì chúng ta sẽ cần phải đợi cho cái máy chủ của các bạn trải qua được 75 ngày để chúng ta đón thêm được các cái vị sĩ quan mới mạnh mẽ hơn ở giai đoạn hiện đại, và chúng ta có thể lựa chọn bắt đầu xây dựng từ đầu. Rồi các cái sĩ quan thế hệ 1 thì chúng ta tạm gác sang một bên, và thay vào đó chúng ta sẽ chọn anh chàng là ngôi sao cô đơn để làm sĩ quan đầu tiên chúng ta đầu tư ở giai đoạn hiện đại. Tại sao lại chọn anh chàng này? Cái thứ nhất là kỹ năng thứ tư của anh ta có khả năng gây ra tăng cường thêm sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 30%, một cái con số khá là lớn. Và kỹ năng chiến thuật của anh chàng này cũng vậy, có khả năng gây ra một lượng sát thương có hệ số là 1500, đồng thời có 50% cơ hội để tung ra thêm một cái quả mìn có hệ số là 750 nữa. Đây, cái điều này nó khiến cho đơn vị bộ binh thực sự là một con quái thú ở trên chiến trường khi săn các đơn vị xe tăng hạng nhẹ hoặc là trực thăng, thậm chí là một số đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực. Và anh chàng này ngoài khả năng gây ra sát thương kỹ năng lớn thì cũng có các kỹ năng để tăng cường về kháng sát thương và độ bền dành cho các đơn vị bộ binh. Đặc biệt là kỹ năng thức tỉnh của anh chàng này là một dạng kỹ năng bị động. Bộ binh của chúng ta có khả năng kháng sát thương kỹ năng sĩ quan đi 10%. Đây là một trong số những cái hiệu ứng khá là có lợi dành cho bộ binh khi tham gia vào trong tập đoàn quân. Đây chính là cái lựa chọn đầu tiên mà có thể mình khuyến khích các bạn lựa chọn. Thế thì trong giai đoạn đầu của trò chơi chúng ta không có nhiều tượng vàng thì các bạn đầu tư tập trung chủ yếu vào anh chàng này thôi. Còn sau đó chúng ta sẽ đi kèm với Percy hoặc là cô làng Bạch Lang. Trong trường hợp mà Bạch Lang chúng ta chưa có đủ bộ kỹ năng cần thiết thì các bạn vẫn có thể đi kèm với Percy. Sau này thì Bạch Lang của các bạn nâng cấp đầy đủ các kỹ năng liên quan đến tấn công, ví dụ như kỹ năng chiến thuật trước, sau đó kỹ năng số 2 và kỹ năng số 3. Ba cái kỹ năng này lên đến level 5 thôi là chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng được cô làng này để đi kèm với ngôi sao cô đơn rồi. Rất là tuyệt vời. Đó là giai đoạn đầu mà chúng ta có thể định hướng được. Về phần học tập kỹ năng sĩ quan thì mình sẽ khuyến cáo các bạn học tập những kỹ năng nào. Thứ nhất là các bạn chọn kỹ năng tăng cường 40% sát thương kỹ năng sĩ quan của cô làng tóc đỏ ở trong quầy rượu. Khi mà chúng ta mở quầy rượu ra một cái là các bạn lựa chọn kỹ năng này để đầu tư ngay từ ban đầu. Và cố gắng làm sao mà đưa được kỹ năng này lên đến level 5 càng sớm càng tốt. Đây là một trong số những cái recommend cực kỳ cao của mình. Sau đó thì chúng ta có thể học tập thêm cái kỹ năng của cô làng anh hùng nhân dân này. Đây cũng là một cái kỹ năng khá là bổ ích cho giai đoạn đầu của trò chơi, khi chúng ta có thể nhận được thêm 25% sát thương kỹ năng sĩ quan nữa từ rất sớm. Một cái loại kỹ năng thứ ba nữa cũng có thể tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan, nhưng mà lại thuộc anh chàng bác sĩ đau đớn ở trong quầy rượu. Thì sau khi mà các bạn đã có được kỹ năng của cô nàng tóc đỏ rồi thì chúng ta tiếp tục tìm kiếm đến kỹ năng của anh chàng bác sĩ đau đớn này, cũng khá là tuyệt vời. Còn nếu không thì các bạn hoàn toàn có thể bỏ qua anh chàng này để chúng ta tìm kiếm và đầu tư vào những anh chàng khác và dùng cái kỹ năng của cô nàng anh hùng nhân dân kia. Đó là hai cái kỹ năng tăng cường sát thương dành cho kỹ năng sĩ quan. Cái kỹ năng thứ ba là một kỹ năng dạng cân bằng. Chúng ta sẽ lấy cái kỹ năng cân bằng của anh chàng vừa mới ra là lãng khách tương lai. Cái kỹ năng này nó có khả năng là tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 15% nữa và kháng sát thương kỹ năng sĩ quan 15%. Rất là đáng giá dành cho cái lối xây dựng đội hình này. Và dĩ nhiên là chúng ta sẽ phải dành thời gian để dần nâng cấp dần. Thì đây là cái định hướng để các bạn có thể lựa chọn thật là tuyệt vời. Mình sẽ sửa lại cái này. Mình sẽ demo cho các bạn. Đây là cái kỹ năng mà chúng ta sẽ phấn đấu cần đạt được từ rất sớm. Sau đó thì cái bộ kỹ năng thứ hai dành cho cô làng Bạch Lang. Chúng ta sẽ phải dùng Bạch Lang để thay thế cho Percy. Thì cái kỹ năng tấn công chúng ta cũng sẽ sử dụng đến của cô làng anh hùng nhân dân.
và một cái kỹ năng kháng sát thương bất kỳ hoặc là một dạng kỹ năng cân bằng nếu như các bạn muốn tối đa hóa được lượng sát thương gây ra cho kẻ thù dựa trên sát thương kỹ năng sĩ quan. Còn nếu không thì các bạn cũng có thể lựa chọn những cái kỹ năng dạng cân bằng khác này. Chúng ta có thể lựa chọn bất cứ một cái kỹ năng dạng phòng thủ nào, ví dụ như là độ bền, ví dụ như là kháng sát thương của cô nàng Percy. Và sau này chúng ta có nhiều điều kiện hơn thì chúng ta sẽ học tập những cái kỹ năng như thế này chẳng hạn. Đó, cặp sĩ quan này và cái hướng dẫn học kỹ năng này nó sẽ giúp cho các bạn được tối đa hóa cái phần sát thương kỹ năng sĩ quan đến rất là nhiều. Và sau khi chúng ta đã có đủ bộ kỹ năng và các bạn hoàn toàn có thể là thay thế một sĩ quan khác cho Bạch Lang. Ví dụ như anh chàng pháo đài thép này chẳng hạn, chúng ta hoàn toàn có thể thay thế cho Bạch Lang. Nhưng mà mình nghĩ rằng với những người chơi mới bây giờ thì sau khi đầu tư xong anh chàng ngôi sao cô đơn và hoàn thiện bộ kỹ năng của mình thì có lẽ là trò chơi game nó đã cung cấp thêm cho các bạn những cái sĩ quan dành cho bộ binh rất là tốt khác rồi. Và khi đó thì mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong cái video clip đó để chúng ta chỉnh sửa một chút về cái hướng dẫn xây dựng đội hình. Ok. Rồi, và với cái lối hướng dẫn chơi như thế này thì có lẽ là các bạn sẽ nên triển khai cái cặp sĩ quan đó dành cho bộ binh của Đức hoặc là bộ binh của Mỹ. Bởi vì hai cái đơn vị bộ binh này có khả năng gây ra được lượng sát thương cực kỳ cao. Đó. Rồi, hy vọng là với những cái gợi ý như vậy thì các bạn đã có thể xây dựng được một đơn vị bộ binh theo hướng sát thương kỹ năng sĩ quan cực kỳ là khủng khiếp ở trên chiến trường. Rồi, nếu như các bạn thấy video này hay thì xin các bạn một like, share và subscribe cái channel của mình. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.